Xin kính chào các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với bản tin P-Network. Nội dung hôm nay chúng tôi cập nhật những thông tin mới nhất về P-Network. Nhưng trước tiên, người sáng lập kênh xin quý vị một lượt đăng ký kênh để ủng hộ và đón xem video tiếp theo. Thông tin thứ nhất hôm nay, Thụy Điển và Uruguay thành công dự án thử nghiệm ngân hàng CBDC phát hành tiền kỹ thuật số cho quốc gia mình. Trong thời gian vừa qua, nhiều nước trên thế giới đã nghiên cứu về tiền kỹ thuật số do ngân hàng CBDC phát hành. Trung Quốc là một trong các quốc gia tiên phong về việc phát hành tiền kỹ thuật số. Một số ngân hàng của Trung Quốc đã chính thức tuyên bố kết nối với mạng Pi. Việc các ngân hàng này kết nối với mạng Pi đã tạo điều kiện cho các thương nhân, nhà phân phối có nhiều cơ hội hơn trong việc lưu thông buôn bán hàng hóa. Bên cạnh Trung Quốc thì dự án thử nghiệm CBDC của Thụy Điển và Uruguay cũng được thử nghiệm thành công. Thông tin này được trích dẫn từ tập tài liệu Ngân hàng Trung ương và tương lai tiền kỹ thuật số của tác giả Trần Hùng Sơn và Hoàng Trung Nghĩa, thuộc Trường Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, Trường Đại học Kinh tế, Luật, Viện Nghiên cứu Phát triển Ngân hàng. Cụ thể nội dung như sau. Theo báo cáo của BIT cho thấy Thụy Điển và Uruguay là hai quốc gia đang dẫn đầu dự án phát hành CBDC để sử dụng cùng với tiền mặt. Ngân hàng Trung ương Thụy Điển đang lên kế hoạch để ra mắt một loại tiền kỹ thuật số có tên là e-krona vào năm 2021 nhằm đáp ứng nhu cầu của một xã hội ngày càng ít sử dụng tiền mặt. Thụy Điển là một trong những quốc gia tiên phong trong việc không sử dụng tiền mặt. Một số ngân hàng tại Thụy Điển hiện không còn xử lý tiền mặt. Nhiều cửa hàng, nhà hàng thậm chí không chấp nhận hình thức thanh toán bằng tiền mặt. Hưởng lợi nhiều nhất từ điều này là các ngân hàng tư nhân. Tuy nhiên, tất cả sẽ sớm thay đổi với kế hoạch ra mắt đồng tiền kỹ thuật số e-krona của Ngân hàng Trung ương Thụy Điển. Đồng tiền này được kỳ vọng sẽ giúp người dân Thụy Điển có quyền tiếp cận một phương tiện thanh toán được nhà nước bảo đảm, giảm sự phụ thuộc vào các ngân hàng tư nhân. Khả năng là chúng tôi sẽ cho ra mắt đồng xu kỹ thuật số thay vì tiền mặt. Người tiêu dùng và các doanh nghiệp có thể tải xuống qua một ứng dụng. Một lựa chọn khác là một tài khoản kỹ thuật số thuộc quản lý của Ngân hàng Trung ương, nơi người tiêu dùng có thể lưu trữ tín dụng trả trước và cũng có thể tải xuống. Sau một thời gian dài lên kế hoạch, ý tưởng này đã được đưa vào thử nghiệm trong 2 năm với một số hệ thống thanh toán thí điểm. Nó hoạt động giống như một ứng dụng bình thường mà bạn hay dùng để chuyển tiền. Tuy nhiên, bạn sẽ không phải nhập thông tin của bất cứ thẻ tín dụng nào. Thay vào đó, bạn chỉ cần ấn nút để xác nhận. Hệ thống sẽ thu thập và xác thực tất cả các dữ liệu. Ngân hàng Trung ương Thụy Điển cũng đã bắt đầu đưa ra các đề xuất cho những thay đổi lập pháp nhằm cung cấp vị thế pháp lý cho đồng e-krona. Đồng e-krona của Thụy Điển, tỷ lệ sử dụng tiền mặt của Thụy Điển giảm đáng kể trong những năm gần đây, cụ thể giảm từ gần 40% năm 2010 chỉ còn khoảng 12% năm 2018, theo dữ liệu của Sveriges Riksbank năm 2018. Các công ty bán lẻ của Thụy Điển dự báo tỷ lệ này tiếp tục giảm cho đến khi chi phí chấp nhận thanh toán bằng tiền mặt gia tăng đến mức tiền mặt không còn được chấp nhận trong tương lai. Trước tình hình này, đầu năm 2017, Ngân hàng Trung ương Thụy Điển Riksbank đã bắt đầu dự án e-krona, đồng krona điện tử, và công bố báo cáo lần 2 vào tháng 10 năm 2018 với nội dung chính là tỷ lệ sử dụng tiền mặt ở nước này đang sụt giảm và chính phủ cần thực hiện vai trò của mình đối với thị trường. Và công cụ để thực hiện nó chính là đồng e-krona, có thể được sử dụng bên cạnh tiền mặt và hệ thống thanh toán điện tử hiện hành. Đồng e-krona nhiều khả năng sẽ dựa trên giá trị, nghĩa là không phải tài khoản. Tuy nhiên, công nghệ sổ cái phân tán hiện nay vẫn trong giai đoạn phôi thai. Ngân hàng Riksbank có ý định thực hiện một nền tảng nơi các bên cung cấp dịch vụ thanh toán, Payment Service Providers PSP, bằng đồng e-krona có thể kết nối và phân phối loại tiền này. Thụy Điển đang tiếp tục giai đoạn thử nghiệm tiếp theo đối với đồng e-krona thanh toán trước, không trả lãi và có thể truy xuất giao dịch trước khi đưa ra quyết định phát hành đồng e-krona chính thức. Về đồng e-peso của Uruguay, Ngân hàng Trung ương Uruguay vừa hoàn thành chương trình thử nghiệm CBDC General Purpose. Chương trình này là một phần của chương trình tài chính toàn diện của chính phủ từ năm 2011. Kể từ khi chương trình được ban hành, số lượng ATM tại Uruguay đã tăng đáng kể, tuy nhiên khối lượng tiền rút không tăng trong khi tiền mặt trong lưu thông giảm. Trước những thay đổi này cũng như để tiếp tục theo đuổi mục tiêu mở rộng tài chính toàn diện, Ngân hàng Trung ương Uruguay đã bắt tay thực hiện chương trình thử nghiệm vào tháng 11 năm 2017 nhằm ban hành, lưu thông và thử nghiệm đồng e-peso. Các đồng tiền số có mệnh giá khác nhau đã được ban hành để lưu thông trên một nền tảng có tên eNote Manager. Nền tảng này đóng vai trò đăng ký thông tin chủ sở hữu của các đồng tiền số. Ngân hàng Trung ương Uruguay không sử dụng công nghệ sổ cái phân tán DTL.
Tổng cộng đã có tổng cộng 20 triệu e-peso được ban hành, trong đó 7 triệu được các PSP phân phối. Đây là những công ty có lượng tiền gửi tương ứng tại Ngân hàng Trung ương. Các cá nhân và doanh nghiệp có thể nắm giữ tối đa 30.000 e-peso, khoảng 1.000 đô la Mỹ trong các ví điện tử. Việc chuyển tiền diễn ra ngay lập tức và thông qua mạng ngang hàng, qua điện thoại di động sử dụng tin nhắn hoặc ứng dụng e-peso. Dự án thử nghiệm được cho là thành công và kết thúc vào tháng 4 năm 2008. Sau giai đoạn này, các đồng e-peso bị hủy. Ngân hàng Trung ương hiện đang trong giai đoạn đánh giá và xem xét nhiều vấn đề quan trọng như mức độ ẩn danh của e-pesos, có trả lãi cho các đồng tiền này hay không, vai trò sau cùng của Ngân hàng Trung ương và các tác động sâu xa hơn của nó đối với nền kinh tế và các hoạt động kinh doanh. 27 động cơ quan trọng nhất để các ngân hàng trung ương phát hành CBDC là gia tăng mức độ an toàn trong thanh toán và hiệu quả của hệ thống thanh toán nội địa. Động cơ ít quan trọng nhất là tài chính toàn diện đối với CBDC bán buôn và hiệu quả thanh toán xuyên biên giới đối với CBDC bán lẻ. Các ngân hàng trung ương cũng cho biết động cơ phát hành CBDC bán lẻ là do tình hình sử dụng tiền mặt ngày càng giảm cũng như chủ trương giảm tỷ lệ sử dụng tiền mặt trong nền kinh tế, thông qua phát triển các hệ thống thanh toán điện tử. Đối với CBDC bán buôn, các ngân hàng trung ương xem việc giám sát các giao dịch, an toàn và hiệu quả thanh toán đối với người sử dụng cuối cùng là những động cơ quan trọng. Triển vọng phát hành CBDC, 85% số ngân hàng trung ương không có dự định hoặc rất ít khả năng phát hành bất kỳ loại CBDC nào trong ngắn hạn, 1 đến 3 năm. Không có ngân hàng trung ương nào dự định sẽ phát hành CBDC bán buôn trong ngắn hạn, nhưng có 2 ngân hàng trung ương đến từ các nền kinh tế mới nổi là xem xét phát hành CBDC bán lẻ trong ngắn hạn. Trong trung hạn 6 năm, thì chỉ có một ngân hàng trung ương vẫn chưa chắc chắn rằng lợi ích của việc phát hành CBDC sẽ lớn hơn chi phí của việc phát hành CBDC. Còn ở Việt Nam thì sao? Tại Việt Nam, trong chiến lược phát triển chính phủ điện tử hướng tới chính phủ số giai đoạn năm 2021 đến 2025, định hướng đến năm 2030 được phê duyệt tháng 6 năm 2021, Chính phủ đã giao Ngân hàng Nhà nước Việt Nam trong giai đoạn từ năm 2021 đến hết 2023 triển khai nghiên cứu, xây dựng và thí điểm sử dụng tiền ảo dựa trên công nghệ chuỗi khối blockchain. Tiếp đó, vào tháng 10 năm 2021, trong đề án phát triển thanh toán không dùng tiền mặt tại Việt Nam đến năm 2025, Thủ tướng Chính phủ đã xác định việc nghiên cứu, đề xuất cơ chế, chính sách về tiền kỹ thuật số quốc gia là một trong những giải pháp để phát triển thanh toán không dùng tiền mặt. Thông tin thứ hai, Doris Jean dự đoán giá Pi có thể nằm trong khoảng từ 200.000 đến 500.000 đô la tùy thuộc vào số lượng Pi đã di chuyển có sẵn để sử dụng từ 1 tỷ đến 2,6 tỷ. Theo hồ sơ blockchain, có vẻ như hiện có 1,97 tỷ Pi được di chuyển và 0,68 tỷ có sẵn để sử dụng. Tuy nhiên, điều quan trọng cần lưu ý là một lượng đáng kể Pi đã được bán hoặc trao đổi thông qua các kênh không chính thức. Cân nhắc điều này, chúng ta có thể ước tính rằng một phần Pi hiện nằm trong tay của cả người tiên phong và người mua nắm giữ số lượng đáng kể. Sắp tới, khi mạng chính mở ra và số Pi có sẵn tăng gấp đôi lên 1,36 tỷ, chúng ta có thể dự đoán việc di chuyển tiếp theo. Điều đáng chú ý là tài sản toàn cầu được ước tính vào khoảng 500.000 tỷ đô la năm. Dựa trên những số liệu này, nếu chúng tôi giả sử số Pi có sẵn sẽ tăng gấp đôi như đã đề cập trước đó là 1 tỷ 360 triệu, thì mỗi Pi có thể được định giá là 367.647 đô la. Đó là nền tảng lý thuyết của GCV 314.159 đô la Mỹ. Tất nhiên, ước tính này dựa trên nhiều yếu tố khác nhau và giả định rằng số Pi có sẵn sẽ tăng gấp đôi. Tuy nhiên, khi một mạng chính mở, thật hợp lý khi kỳ vọng rằng phạm vi giá cho Pi có thể nằm trong khoảng từ 200.000 đến 500.000 đô la tùy thuộc vào số lượng Pi đã di chuyển có sẵn để sử dụng từ 1 tỷ đến 2,6 tỷ. Điều quan trọng là phải xem xét giá đặt trên Bitcoin đã đạt mức cao nhất trong lịch sử ở mức 68.789 đô la. Mạng Pi tự hào về các giá trị chuỗi khối công khai, giá trị hệ sinh thái, cũng như các giá trị của người tiên phong và nút góp phần vào sự ổn định của nó như một loại tiền tệ được sử dụng hàng ngày. Chúng ta cũng nên nhớ rằng khi ước tính nguồn cung, sẽ không thận trọng khi bao gồm toàn bộ 65 tỷ Pi vì một phần đáng kể đến từ số Pi thưởng mà ngày phát hành vẫn chưa chắc chắn khi mở mạng chính. Vòng bảo mật Pi đã được khóa tự động 100% trong 3 năm. Tức là trong 3 năm hầu hết tiên phong chốt 90% chỉ có chục Pi đến tối đa 400 Pi để dùng. Tất nhiên, có một số người tiên phong không khóa hoặc chỉ khóa 25% và 50% sẽ có nhiều Pi hơn, chẳng hạn như hàng ngàn để sử dụng. Vì mặc định là 90% và chúng tôi thấy hầu hết những người tiên phong đã khóa 90%. Tôi cũng thấy rất nhiều người tiên phong bị khóa 100%. Điều đó có nghĩa là họ không có Pi để sử dụng trong 3 năm.
Khi thế giới ngày càng chấp nhận P-Network Web 3.0 trong 3 năm tới, sẽ có sự gia tăng của cải toàn cầu. Điều này sẽ tiếp tục thúc đẩy nhu cầu đối với vòng tròn bảo mật bị khóa này và đồng tiền cơ sở khi chúng được phát hành. Các khu định cư quốc tế yêu cầu tính toán tiền tệ đáng kể, như tôi đã thảo luận trong một hội nghị Twitter năm ngoái. Tôi đã tiến hành nhiều phân tích về chủ đề này. Ngoài hỗ trợ lý thuyết, GCV còn được hưởng lợi từ hỗ trợ hàng đổi hàng trị giá 100 triệu đô la Mỹ. Điều đáng chú ý là không có dữ liệu blockchain có sẵn do thực tế là tất cả các giao dịch xảy ra ở Trung Quốc, nơi KIC không được thông qua và không thể di chuyển VP. Tóm lại, tất cả các phân tích trên chỉ để tham khảo. Hiện tại mức giá trên là quá cao so với suy nghĩ của anh em khai thác Pi tại Việt Nam. Nhiều người cho rằng điều này là phi thực tế. Vừa rồi là các thông tin về Pi Network. Video của mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.